Chào mọi người quay lại với kênh Admin Review của mình nhé. Cuối tập trước, sau khi kết thúc tu luyện, Đàm Vân đã quyết định trở về Thư Linh Tiên Sơn xem tình hình Thẩm Tố Băng như thế nào. Về đến nơi, sau một hồi trò chuyện với đám người đại ngưu, thì sau đó Đàm Vân liền tiến lên đỉnh núi, nơi đặt mộ mình trước đó. Đứng trước phần mộ của mình, Đàm Vân liền cẩn thận thăm dò lại xem có ai đụng chạm vào quan tài bên trong không. Sau khi xác nhận không có ai động tới phần mộ của mình, Đàm Vân định đi Băng Thanh Tiên Sơn. Thì đúng lúc này, Thẩm Thanh Phong không biết từ khi nào xuất hiện phía sau Đàm Vân lên tiếng nói, không biết tiền bối có phải là sư phụ của tiểu thư nhà ta không? Sau khi nghe Đàm Vân xác nhận mình đúng là sư phụ của Thẩm Tố Băng, thì Thẩm Thanh Phong mới tiếp tục nói. Hắn nói, lần này phụng mệnh tiểu thư đến đây để cầu cứu Đàm Vân, vì Thẩm Tố Băng đã xảy ra chuyện. Nghe Thẩm Tố Băng xảy ra chuyện, cũng khiến Đàm Vân sốt sắng hẳn lên, hắn liền hỏi Tố Băng rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Lúc này, Thẩm Thanh Phong mới từ từ kể lại chuyện đã phát sinh. Nguyên nhân bắt nguồn từ Hoàng Hồn Tôn Đan, ban đầu khi Thẩm Tố Băng đưa đến cho Đường Thủ Tịch sử dụng thì liền có hiệu quả. Nhưng mà về sau, mỗi tháng Đường Thủ Tịch đều sử dụng một viên, trong vòng 6 tháng thì bệnh tình ngày càng nặng thêm. Việc này đã kinh động đến Thánh môn Đan Mạch Đại trưởng lão, sau khi Đan Mạch Đại trưởng lão xem bệnh thì nói là do Hoàng Hồn Tôn Đan gây nên, chính vì vậy mà tiểu thư đã bị bắt giam lại. Trình bày xong sự việc, Thẩm Thanh Phong lại hướng Đàm Vân cầu xin nhanh chóng đi cứu tiểu thư hắn. Sau một lúc suy nghĩ kế sách, thì Đàm Vân liền đi đến Hoàng Phủ Thánh gặp Thẩm Văn Đức. Vừa gặp Thẩm Văn Đức, Đàm Vân liền đem chuyện của Thẩm Tố Băng nói qua. Rồi Đàm Vân nhờ Thẩm Văn Đức tìm cho mình một bộ quy tức hàng xa có thể tránh được tu sĩ thần hồn cảnh thăm dò. Thấy việc này không khó, nên Thẩm Văn Đức liền phân phó cho Vương chấp sự đến Tiên môn Hoàng Phủ lấy một bộ quy tức hàng xa. Cũng trong thời gian này, tại Lư Đạo Tiên Sơn, Bàn Thủy Nguyên đang cùng Lưu Vũ đàm đạo. Đầu tiên Bàn Thủy Nguyên cảm ơn Lưu Vũ đã nói giúp con trai hắn, để phụ thân của Lưu Vũ thu con trai hắn làm đệ tử chân truyền. Sau đó, Bàn Thủy Nguyên chúc mừng Lưu Vũ sắp thay thế vị trí của Thẩm Tố Băng. Rồi Bàn Thủy Nguyên lại hỏi Lưu Vũ xem cái chết của đồ đệ và cháu hắn đã có manh mối gì chưa, có nghi ngờ là ai ra tay không. Quay lại với Đàm Vân, lúc này, Vương quản sự đã lấy được quy tức hàng xa mang về cho hắn. Đồ đã tới tay, Đàm Vân liền cùng Thẩm Văn Đức thông qua truyền tống trận tiến đến Tiên môn Đan Mạch. Vừa đến nơi, Thẩm Văn Đức liền ôm quyền chào hỏi mấy vị trưởng lão có mặt ở đây. Mà mấy vị trưởng lão này khi thấy Thẩm Văn Đức cũng ra chào hỏi rối rít. Sau màn xã giao, Thẩm Văn Đức liền nói mục đích mình đến đây là muốn gặp Đường Thủ Tịch. Nghe vậy, cha của Lưu Vũ liền tiến lên nói, Đường Thủ Tịch cùng mấy vị trưởng lão khác đều bận, hiện tại công việc của Đan Mạch là do hắn quản lý. Thế, Thẩm Văn Đức liền quay người hướng Đàm Vân cung kính nói, tiền bối, có việc gì ngài nói với tứ trưởng lão là được. Nghe thấy Thẩm Văn Đức xưng hô với Đàm Vân như vậy, khiến cho mấy vị trưởng lão đứng ở đây đều giật nảy mình. Để tăng thêm tính hù dọa, Đàm Vân hướng Thẩm Văn Đức nói, Tiểu Đức tử, bản tôn biết. Lúc này, khi nghe được loại danh xưng bản tôn này làm cho mấy vị trưởng lão ở đây tâm tư trở nên rối loạn, nhất thời không biết được Đàm Vân có lai lịch thế nào. Chớp lấy thời điểm này, Đàm Vân lạnh giọng nói, Thẩm Tố Băng là đồ đệ của ta, hiện tại các ngươi đem nàng giao ra đây.